Và lấy đầu dưới đó đó. Ê, ê. Dính nữa hả? Đó nữa. Trời. Ở đâu mà nó phụ chạy? Ơi trời. Ở đâu vậy? Ở anh, ở ở đó đó. Ừ. Trời hết hồn chân. Có. Ở nó lôi giỏng kìa. Trời trời, lôi mút chổng luôn rồi chú. Hả? À. Gặp ở đây mà lôi mút chổng luôn. Ôi cũng nhộm mà cũng nhộm nhỏ rồi chú ơi. Ôi cũng được. Nè. Mở lâu mất chỗ luôn chứ. Tự nhiên dạch dạch ngõ nghe nó khùng khùng quá. Lâu mất chỗ. Buộc lại đi. Buộc lại anh. Ôi cái kinh này cũng nhộm quá trời luôn hết ta. Ôi đã thiệt chứ. Khè hả? Ghê không? Ghê chú ha. Sáng trời bình. Quang hôn bình minh ta. Bình minh. Bình minh. Trời bình minh đẹp á. Con này nó nhỏ chú, nhưng mà nó khù. Dạ. Dạ. Ông chú thấy con nhầm con mê không, đi theo coi luôn. Hình như là chú quên hai cháu rồi, không biết chú. Còn ở ngay cậu hai dôi á.